Bạn biết không, có những người thức dậy buổi sáng và điều đầu tiên họ nghĩ là giá mà mình đứng tỉnh dậy nữa, không phải ai buồn cũng sẽ khóc. Có người mỉm cười cả ngày nhưng đêm đen lại không ngủ được. Bạn không thấy họ gục ngã, không có nghĩa là họ ổn. Họ chỉ đang im lặng chống chọi với thứ mà bạn không thể nhìn thấy. Nếu bạn là người đó, tôi chỉ muốn nói một câu: bạn đã làm rất tốt rồi, đừng ép mình phải mạnh mẽ nữa. Nếu bạn mệt, hãy dừng lại, hãy thở. Và nếu bạn cần một nơi để được lắng nghe, hãy đăng ký kênh Thở Nhẹ Nhàng. Video dài đang cho bạn như một cái ôm lắng thầm